Tôi chuyên cung cấp dịch vụ nấu ăn tại nhà. Nhưng mà hôm nay khách hàng yêu cầu tôi làm một bữa tiệc toàn thịt bò. Thế nhưng tôi lại phát hiện trong bếp của anh ta có một chậu thịt gấu đen. Gấu rất hay thù dai. Anh đã giết con của nó. Thì con gấu mẹ sẽ nhanh chóng đến báo thù. Tiểu Lâm, cậu đang nói nhảm gì vậy? Chỉ là một con thú thì làm gì biết báo thù? Chẳng lẽ nó còn hóa tinh hay sao? Nếu nó dám mò đến đây, tôi sẽ chặt móng nó, làm thành món móng gấu kho. Hôm nay chậu thịt này tôi phải tốn rất nhiều tiền mới có được. Cậu nhất định phải dốc hết tay nghề làm cho ra món ngon. Chỉ cần khách của tôi hài lòng, giá cả cứ để tôi lo. Đúng lúc này, ở cửa vang lên tiếng gõ cửa. Cộc cộc cộc, tiếng gõ rất mạnh. Từng nhịp giống như muốn đập vỡ cửa vậy. À, khách của tôi đến rồi. Đầu bếp Lâm, tôi giao bếp lại cho cậu. Tôi đi mở cửa đây. Cửa rõ ràng có chuông. Sao người ta không nhấn chuông mà lại gõ cửa mạnh như vậy? Sao lại đừng vội mở cửa? Có chuyện gì sao? Tại sao người ta không nhấn chuông mà lại gõ cửa mạnh đến vậy? Chắc họ không muốn nhấn chuông thôi. Có người không thích nhấn chuông mà. Lại thêm một tràng cộc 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 nặng nề vang lên. Lần này lực gõ còn mạnh hơn. Như thể muốn phá tan cánh cửa. Ai mà mạnh tay thế? Định chết à? Không ai trả lời. Chỉ có những tiếng gõ cửa càng ngày càng mạnh hơn. Anh có nghe qua chuyện gấu biết bắt chước người gõ cửa không? Ha ha, đầu bếp Lâm, tôi thấy cậu xem tiểu thuyết kinh dị nhiều quá rồi đấy. Gấu chỉ là con thú thôi. Ích của nó chưa đủ cao đâu. Sao nó có thể học người gõ cửa được? Cửa nhà không phải có camera à? Hay là bật camera lên xem thử trước đi. Được thôi. Anh ta lôi điện thoại ra với vẻ không kiên nhẫn. Bật camera giám sát lên. Nhưng lại sững sờ. Màn hình điện thoại chỉ hiện mỗi 3 chữ không tín hiệu. Không có gì khác. Lạ thật. Chẳng lẽ do trời mưa to? Dây bên ngoài bị chập mạch. Sao trùng hợp vậy chứ? Đường rón rén đi đến cửa. Nhìn qua mắt mèo một cái. Bên ngoài là Chu Cương. Cái tên này đúng là kỳ lạ. Có chuông cửa không bấm. Gõ cửa mạnh như thế làm gì? Tôi cũng ghé mắt mèo nhìn ra ngoài. Dưới ánh sáng mờ mờ của đêm, người đàn ông tên Chu Cường đó đang đứng bất động. Nhìn chằm chằm vào cửa, anh ta vừa trừng mắt, vừa như một cái máy, ra sức đập cửa. Tiểu Lâm à, chắc cậu xem chuyện kinh dị nhiều quá rồi. Đến hỏng cả đầu luôn rồi. Trên đời này, làm gì có chuyện gấu đen trả thù buồn cười như vậy? Khoan đã, chúng ta để lâu thế chưa mở cửa. Tại sao hắn ta cũng không nói gì? Đường cuối cùng cũng thấy hơi kỳ lạ. Anh ấy lại ghé mắt mèo nhìn. Sau đó như gặp ma vậy, sợ đến ngồi bệt xuống đất. Giọng run rẩy, anh ấy nói, Tiểu Lâm, mau lại đây xem sau lưng Chu Cường. Sau lưng hắn có phải có một bóng đen không? Tôi lấy hết can đảm nhìn ra cửa. Lúc này mới phát hiện Chu Cường đã chết. Cái bóng đen đó chính là một con gấu đen. Nó đang nắm lấy tay Chu Cường, bắt chước cách con người gõ cửa, đập vào cửa từng nhịp một. Con gấu đen muốn dùng xác chết để lừa chúng tôi mở cửa. Nó thực sự đến trả thù rồi. Đường sợ đến mất hồn. Một lúc lâu mới lấy điện thoại ra gọi cảnh sát. Điện thoại kết nối, nhưng lại nhận được một tin xấu. Mưa lớn gây lũ quét. Con đường duy nhất đến biệt thự đã bị lở đất chặn mất. Dọn hết đống đá lớn đó phải mất vài giờ. Thưa ông, chúng tôi đã trên đường đến cứu hộ. Xin hãy ở trong nhà. Đóng kín cửa sổ và cửa chính, đừng ra ngoài. Trong mưa gió, tín hiệu không tốt. Một tiếng rò rỉ điện nhỏ vang lên. Cuộc gọi bị ngắt hoàn toàn. Lúc này, tiếng gõ cửa bỗng dừng lại. Tôi nín thở nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Con gấu đang kéo xác Chu Cường vào một góc. Nó vừa ăn vừa ngẩng đầu lên, như đang thách thức. Con gấu đen mải mê ăn con mồi. Cuối cùng nó cũng không đập cửa nữa. Chúng tôi vội lấy tất cả đồ trong nhà có thể di chuyển để chắn trước cửa. Căn biệt thự này khi sửa chữa, Đường Tâm đã bỏ rất nhiều tiền. Cửa chính là loại chống trộm tốt nhất, bằng thép mạ kém. Các cửa sổ tầng 1 đều có lưới bảo vệ để chống trộm.
Nhưng tầng 2 thì không. Tầng 2 thậm chí còn có một ban công. Cậu có biết trèo không? Bạn gái tôi vẫn đang ngủ trên tầng. Hay là chúng ta đưa bạn gái cậu lên gác mái? Chúng tôi đang bàn bạc đối sách. Thì đột nhiên có một ánh sáng mạnh lóe lên trước cửa. Ngay sau đó là tiếng động cơ xe tắt máy. Có người đến. Hôm nay, Đường Tâm mời 2 người bạn đến dự tiệc. Chu Cường và Tống Minh. Cả hai đều là bạn thân của anh ấy. Chúng tôi hoảng sợ đến mức quên thông báo cho họ tránh xa biệt thự. Xe vừa vào đến sân thì nhóm chat bỗng có tin nhắn. Đường Tâm, nhà cậu sao mà tối om vậy? Cốt điện à? Kể cho mà nghe. Hôm nay mưa lớn như vậy. Tôi vừa lái qua con đường ở chân núi thì lở đất xảy ra. May mà tôi chạy nhanh. Nếu không đã bị cuốn trôi mất rồi. Tôi đúng là may mắn lớn. Chu Cường chắc cũng đến rồi chứ. Tôi làm thêm một lúc. Anh ấy xuất phát trước tôi mà. Đừng nói nữa. Mau trốn vào xe đi. Khóa cửa xe lại. Đừng ra ngoài nhé. Tại sao? Không kịp giải thích nữa. Nhanh vào xe đi. Nghe giọng gấp gáp của Đường Tâm. Cực kỳ nghiêm trọng, tôi không dám chậm trễ. Nhanh chóng ngồi lại trong xe Jeep. Anh ấy lấy điện thoại ra và tiếp tục nhắn tin. Chuyện gì vậy? Tại sao phải trốn vào xe? Vì ngoài kia có gấu. Gấu trúc hoang dã à? Ha ha. Anh bị điên à? Là gấu đen, gấu ăn thịt người. Thằng Cường đã bị nó ăn rồi. Đường Tâm vừa nhắn xong câu này thì bên kia không có hồi âm. Ngoài trời mưa càng nặng hạt hơn. Sao Tống Minh lại không trả lời? Tôi nhắn liên tục vài tin nhưng anh ấy không trả lời. Tôi di chuyển đến gần cửa sổ, nhẹ nhàng kéo rèm ra một khe nhỏ. Chiếc xe Jeep của Tống Minh đỗ trong sân. Cửa kính xe đóng kín mít. Nhìn lờ mờ thấy có người ngồi ghế lái chính. Anh ấy ở trong xe rồi. Nhắn tin cho anh ấy đi, viết thôi. Đừng gửi tin nhắn thoại. Lỡ bên đó bật âm thanh làm con gấu quay lại thì sao? Bảo anh ấy quan sát xung quanh. Nếu yên tĩnh thì lái xe đi ngay. Nếu là gấu mẹ đến tìm gấu con, mục tiêu chắc là chúng tôi. Bảo bạn anh chạy đi. Đường Tâm vội vàng nhắn tin cho Tống Minh, nhưng anh ấy vẫn không trả lời. Anh ấy ngồi yên trong xe, không nhúc nhích. Lúc này, con gấu đã ăn no và kéo xác nát của Châu Cường đi đâu mất. Trong sân giờ không còn dấu vết của con gấu. Chúng tôi chăm chú nhìn vào chiếc xe Jeep ngoài sân. Tống Minh đang làm gì? Sao anh ấy không động đậy? Im lặng, mọi thứ xung quanh cực kỳ yên tĩnh. Chỉ có tiếng mưa hòa với tiếng gió. Bất chợt, Tống Minh trong xe. Tay chân cua loạn xạ. Anh ấy vặn vẹo cơ thể trong tư thế kỳ lạ. Tầm nhìn bị hạn chế, chúng tôi không thấy rõ phần thân trên. Chỉ thấy anh ấy ngả mạnh người ra sau. Hai chân đặt lên vô lăng, co giật. Như thể đang bị con gấu cắn xé. Khi chúng tôi đang tuyệt vọng, cánh tay của Đường Tâm đột nhiên rung lên 2 lần.